Chào mừng bạn đến với kênh Mẹ Vào Bếp. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách làm món thịt ngan xào rau húng quế. Đây là một món ăn rất ngon và có một hương vị rất đặc biệt. Thay vì luộc, hấp hay xào kho, chúng ta hãy chế biến theo cách này sẽ rất tuyệt đấy. Nếu bạn yêu thích món ăn, hãy cùng vào bếp với mình nhé. Nguyên liệu chuẩn bị gồm thịt ngan, chúng ta sẽ lọc lấy phần thịt, sau đó chúng ta thái mỏng miếng vừa ăn, rau húng quế, sả, xì dầu, mì chính, bột canh, ớt, tỏi, hành. Chúng ta bắt đầu làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ thái tỏi thành từng lát mỏng. Tiếp đến là hành, chúng ta cũng thái thành từng lát mỏng giống như tỏi. Tiếp theo là ớt, chúng ta cũng thái nhỏ. Sau đó chúng ta sẽ băm nhuyễn phần hành, tỏi, ớt. Tiếp theo sả chúng ta cũng đập dập. Sau đó chúng ta đem thái nhỏ. Gia vị mình đã thái xong, bây giờ mình sẽ tiến hành ướp thịt ngan. Trước tiên mình sẽ đổ thịt vào một cái tô lớn như thế này. Sau đó cho thêm vào đây một thìa canh xì dầu, một thìa cà phê mì chính và một thìa cà phê bột canh. Sau đó thêm một chút sả băm nhỏ và một chút hành, tỏi, ớt băm nhỏ. Sau đó chúng ta dùng đũa đảo thật đều để cho thịt ngan được thấm các loại gia vị. Trước tiên chúng ta sẽ cho chảo lên bếp, sau đó cho thêm một chút dầu và đổ phần hành, tỏi, ớt, sả băm nhỏ vào để phi thơm. Phần hành, tỏi, ớt, sả băm nhỏ này chúng mình sẽ đảo cho có màu vàng và có mùi thơm. Sau đó chúng mình mới đổ phần thịt ngan vào để xào. Các bạn lưu ý ở công đoạn xào, khi chúng ta đã đổ thịt ngan vào rồi thì chúng mình sẽ vặn lớn lửa để cho thịt săn lại, không bị ra nước. Như vậy thì món thịt ngan của chúng ta sẽ rất ngọt và không bị khô rác. Khi thịt ngan đã bắt đầu chín thì chúng mình sẽ đổ phần rau húng quế vào để xào tiếp. Ở công đoạn này các bạn cũng vặn lớn lửa và đảo thật nhanh tay để cho rau bắt đầu chín tái thì chúng mình sẽ tắt bếp. Không nên để chín kỹ quá thì rau sẽ nồng và không ngon. Bây giờ chúng ta sẽ trình bày thành phẩm lên đĩa. Mình sẽ xếp vào đĩa một số ngọn rau húng quế. Sau đó múc thịt lên. Rất thơm các bạn ạ. Và bây giờ mình sẽ thử. Mời các bạn nhé. Rất ngon các bạn. Thịt ngan rất mềm và ngọt, hòa quyện với các loại gia vị và mùi thơm của rau húng quế. Nếu bạn đã ăn món này một lần thì sẽ nhớ mãi hương vị tuyệt vời của món ăn này đấy.
bạn hãy làm cho gia đình của mình cùng thưởng thức và chia sẻ cho bạn bè của mình cùng làm nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu yêu thích món ăn của mình, hãy cho mình một like và đừng quên nhấn nút đăng ký và chiếc chuông bên cạnh để không bỏ lỡ những video mới nhất từ mình nhé. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.